chào quý vị và các bạn. Âm ly cổ xuất Mỹ của Sanrio. Con này tôi để cái giá rất rẻ luôn so với giá trị của nó có. Tại sao? Tôi hoàn toàn có thể bán con âm ly này với giá 5 triệu nếu mà chỗ này nó không bị cái chỗ này. Đây nó bị vỡ cái nhựa này do vận chuyển. Cái này thì các bạn có thể đậy một miếng lưới sắt vào đây, giống như những chỗ mà người ta đóng vỏ gỗ ấy, người ta đậy miếng sắt lên đây, lưới sắt ấy. Hoặc là chả cần. Tôi để cái giá quá ok rồi, 3,5 triệu Việt Nam đồng. Âm ly cổ xuất Mỹ của Sanrio, 70W, điện 120, đánh hai đôi loa. Đây, bên này. Đây là thông tin âm ly. Số series đây, 375. Sản xuất tại Nhật Bản, xuất Mỹ. Được vào âm thanh. Radio bắt 108, nên là rất nhiều đài luôn. Thao hồ dùng. Hồi gỗ còn rất đẹp nha, cứng cáp góc cạnh. Đó. Cái này thì thích thì các bác làm ốp cái sắt vào đây, lưới sắt. Không thì kệ bố nó việc cái gì đúng không các bác? Bởi vì mình kê lên mà. Hoặc là dán cho nó cái giấy vào đây. Nó nhiều cái để xử lý lắm. Chẳng qua tôi bán nên tôi phải quay rõ những cái gì nó có để các bác biết. Góc cạnh rất đẹp nha. Mặt tiền mặt phay nhôm màu trắng rất là bắt mắt, sáng sủa. Nó là nhôm của con này quá sáng luôn. Nó làm màu sáng rực kìa. Volume này, chỉnh radio này, đường vào function này, các chế độ bát chép này, lao lướt, đường vào tape, đường vào âm thanh đó. Sanrio 2700, đèn màu xanh, tần số 108MHz nên bắt được rất nhiều đài. Tôi đang mở đài đấy, tôi sẽ chuyển sang nhạc sau. Đầu tiên là họ rất là mừng và có thể chuyển sang nhạc này, áo ích này. Hôm nay tôi chứng người người nơi từ bàn tay. Các bác có thể ghép vào những đôi loa cổ bát 30, 35 được hết vào con Novi này nha. Loa cổ độ nhạy từ 90 trở lên đánh hết được luôn. Để anh vui. Đang ghép vào đôi loa bát 32 độ nhạy 91 decibel diatone. Đánh đơn giản luôn. Mưa khuya răng tơ. Gió khuya hầm hờ. Đèn hiu hắt ngọn tương tư. Bát chép đang để góc này. Đôi lúc buồn vì anh vắng. Giá này là giá thu hồi vốn các bác nha, giá thu hồi vốn đấy. Bát chép nhiều lắm. Một nữa ba năm anh yêu tình áo dày quân nhân đường. Cổ thì nó hay như vậy để ngọt phê hết thuốc luôn. Xin chào, hẹn gặp lại.